Nó ít quá. Vô vào. Rượu máy thuốc làm tròn gì cả. Vô. Phải cho vào. Được chưa? Rồi đã.
Mỗi khi buồn thì em khóc, tối anh nghe tôi sẽ vui vì anh.
to ấy. Ê, nhưng mà bé năm cái này đều cho mà. Nó lấy ít quá. Nhiều vào. Đây à? Tại sao không ăn? Ăn thì xấu rồi. Để cắt rạch được không? Giường máy đấy cho chú làm giòn gì nữa. Quý ở. Anh chắc không hiểu đâu. Đấy, anh gấp giò cho em. Em đang cô. Gấp giò vào này. Dính chân á. 6 cái. Chuyển này cho chuyển. Nhấn làm với bình thường đúng không? Sao mà đưa anh dùng thịt đeo khẩu trang vào. Khó thở lắm. Mai mua thêm con này nhé.